Xin chào các bạn. Có một khán giả có ý mình đối với một chủ đề khá mẫn cảm nhưng cô view, tức là nghề đàn ở Đông Nam Trung Quốc và mối quan hệ với Việt Nam. Theo Wikipedia tiếng Việt, nghề đàn là giống nghề không có quê hương cố định, thường sống trên thuyền ở dọc bờ biển Trung Quốc. Họ được phân loại là người Hán, một nhóm nhỏ có đến Việt Nam sinh sống và được phân loại vào nhóm người Ngái. Người đàn hay là người Ngái là một trong những dân tộc ở Việt Nam, nhưng mà ở Trung Quốc, người đàn không được đăng ký là một dân tộc. Có một điều đáng chú ý là người Ngái không có một ngôn ngữ thông dụng của riêng mình. Người Ngái ở Việt Nam là nói tiếng Khách Gia, người Ngái ở Phúc Kiến là nói tiếng Phúc Kiến, người Ngái ở Quảng Đông là nói tiếng Quảng Đông. Họ không có ngôn ngữ thông dụng của riêng mình. Bây giờ họ được đăng ký thành người Hán ở Trung Quốc, nhưng ngày xưa không phải. Và bây giờ họ được đăng ký thành người Ngái ở Việt Nam, nhưng không phải là người Hoa. Tại sao kỳ vậy? Sở dĩ khán giả đó có ý mình đối với người Ngái là vì người Ngái có phản ánh một tình hình là khái niệm Hán và Bắc Việt rất rối loạn. Tại vì trong sử liệu Trung Quốc, nguồn gốc của người Ngái là Bắc Việt. Tương truyền họ là những người không tiếp nhận sự thống trị của nhà Tần, cho nên chạy trốn ra biển sinh sống trên thuyền. Theo Wikipedia tiếng Việt, người Ngái ở Việt Nam là cư dân bản địa sống rải rác ở vùng ven biển và trên các đảo phía Bắc Tờ Sơ. Ok, sống rải rác ở vùng ven biển và trên các đảo, đó không chỉ là đặc trưng của người Ngái ở Việt Nam, cũng là đặc trưng của người Ngái ở Trung Quốc. Cho nên bây giờ chúng ta có thể khẳng định một điều là bản sắc người Ngái không phải là dựa trên ngôn ngữ hay huyết thống, mà là dựa trên cách sống của họ. Tức là họ là sinh sống trên thuyền hay sinh sống gần biển, và cách mưu sinh của họ không phải là trồng trọt mà là đánh cá. Ok, thế chúng ta cũng có thể khẳng định một điều nữa, đó là người Ngái hay người Tàn thực ra là một nhóm người là xuyên quốc gia và xuyên dân tộc. Ngày xưa họ là những người sinh sống trên biển và không được chính phủ ở lục địa trực tiếp quản lý. Theo ngôn ngữ hiện tại là không có hộ khẩu, cho nên họ không được đăng ký thành dân tộc chủ thể ở lục địa. Ở Trung Quốc là người Hán, ở Việt Nam là người Kinh. Nhưng mà thế tại sao ngày xưa họ được người ta bảo là thuộc về một nhóm người tân đồng? Tại vì trên thực tế tuy họ không có một ngôn ngữ hay huyết thống thống nhất, nhưng họ thực sự có liên kết với nhau. Tại vì họ đều là mưu sinh bằng cách đánh cá. Cho nên dù họ có một nhóm người là sinh sống ở Phúc Kiến hay Quảng Đông hay Việt Nam, họ đều là hoạt động trong một khu vực biển tương đồng, cho nên rất tự nhiên là họ có nhiều trường hợp là có thể giao tiếp với nhau, hợp tác với nhau. Cho nên đối với chính phủ ở lục địa thì sẽ thấy họ là thuộc về một nhóm người tương đồng, nhưng trên thực tế có lẽ họ không thấy mình là một nhóm người tương đồng. Nhiều nhất chỉ có một lợi ích chung, tức là quyền tự do hàng hải trên biển và quyền tự do buôn bán ở các hải cảng. Nói đến đây, thế các bạn có biết người Ngái trong lịch sử có quan trọng như thế nào không? Các bạn có quay phim Pirates of the Caribbean vào năm 2007 không? Trong phim này có một vai trò là Captain Sao Phung. Thật ra, nguyên mẫu của vai trò này là một người cấp biển có thật, đó là Trân Bảo Tự. Trân Bảo Tự chính là người Ngái, là một trong những cấp biển mạnh nhất trên thế giới vào thế kỷ 19. Trong khi mạnh nhất, ông ấy có thể chỉ huy 40.000 người cấp biển và sở hữu 600 con chiến thuyền. Có lẽ các bạn Việt Nam không quen với Trân Bảo Tự, mà là quen hơn với cha nuôi của Trân Bảo Tự, đó là Trịnh Nhất. Trịnh Nhất từng có chiến đấu dưới cờ Tây Sơn, từng có từ nhà Tây Sơn sắc phong làm tô tốc. Theo Wikipedia tiếng Việt, Quang Trung Hoàng đế thu dụng các nhóm cấp biển người Hoa giống như lính đánh thuê để tăng cẩn cho hải quân Tây Sơn mới được thành lập. Quang Trung cũng sai các nhóm này đánh phá vùng duyên hải miền Nam Trung Quốc cũ để nhà Thanh bị cuốn vào hoạt động ngoại giao và chống giặc cướp, để cho ông có thời gian ổn định tình hình nước Việt. Cũng có tài liệu cho rằng việc Quang Trung sai cấp biển người Hoa đánh phá duyên hải miền Nam Trung Quốc là nhằm tạo tiền tệ cho chiến dịch xuất quân đánh lấy Quảng Tây mà ông dự định trong tương lai. Thật ra, các nhóm cấp biển người Hoa chính là người Ngái. Nói đơn giản là nhà Tây Sơn tận dụng người Ngái để tổ chức hải quân và đánh phá miền Nam Trung Quốc. Thật ra, nội dung ở trên là lấy từ nghiên cứu của Diane H. Murray trong sách Pirates of the South China Coast. Theo nghiên cứu của Diane H. Murray, vào thế kỷ 18, dân số của Trung Quốc tăng lên rất nhiều. Ở miền Nam Trung Quốc có nhiều người không có đất đai trồng trọt, cho nên bị bắt buộc phải ra biển để mưu sinh bằng cách đánh cá hay làm thương mại.
Những ngày đó là ngày hạ tầng, không có giáo dục, không có đông tộc bảo hộ hay hỗ trợ, tất cả mọi thứ đều chỉ có thể dựa vào bản thân mình. Cho nên những ngày đó dần dần thiên về hoạt động trong khu vực màu xám, tức là buôn lậu. Họ là tập trung vào một nơi, đó là Trần Giang Bình, là ở đây, ở biên giới giữa Trung Quốc và Việt Nam. Tại vì Trần Giang Bình là một thị trấn biên giới, cho nên cả chính phủ Việt Nam hay Trung Quốc đều rất khó có thể quản lý được, cho nên chỗ này trở thành căn cơ địa của những người buôn lậu. Tại sao phải buôn lậu? Ok, tại vì khi đó Trung Quốc có nhu cầu lớn với cẩu của Việt Nam, còn Việt Nam có nhu cầu lớn với sắt của Trung Quốc. Nhưng chính phủ Việt Nam có hạn chế lượng xuất khẩu của cẩu, chính phủ Trung Quốc cũng có hạn chế lượng xuất khẩu của sắt, cho nên người ta buôn lậu cẩu và sắt có lợi nhuận lớn. Có buôn lậu chắc chắn sẽ khiến chính phủ bắt, cho nên người buôn lậu phải có vũ khí phản kích, cho nên trở thành người cướp biển. Mấy bạn chú ý, những người đi ra biển buôn lậu và làm cướp biển, họ có thể xuất thân ở Việt Nam, Quảng Đông hay Phúc Kiến, họ có thể là nói tiếng Việt, tiếng Quảng Đông hay tiếng Phúc Kiến. Dù dân tộc vốn có của họ là như thế nào, có thể là người Kinh hay người Hán, dù sao, sau khi họ đã lựa chọn cuộc sống trên biển rồi, thì chính phủ Việt Nam sẽ coi họ là người ngái, chính phủ Trung Quốc sẽ coi họ là người đàn, tại vì họ đều là những người mà chính phủ không thể trực tiếp quản lý được. Nhưng mà nếu họ quay trở về lục địa sinh sống, họ có thể được chính phủ đăng ký lại thành người Kinh ở Việt Nam hay người Hán ở Trung Quốc. Nói đến đây, có một điều rất thú vị là sự buôn bán sản phẩm mà chính phủ hạn chế hay không có nộp thuế, đó gọi là sự buôn lậu. Sự buôn bán sản phẩm mà chính phủ không có hạn chế hay có nộp thuế, đó là sự buôn bán hợp pháp. Một nhóm người làm thương mại có thể vừa buôn lậu vừa buôn bán hợp pháp, có thể đôi khi buôn lậu, đôi khi buôn bán hợp pháp. Có nhiều trường hợp tùy theo chính sách của chính phủ. Mình có ngạc nhiên một điều là hồi trước mình có làm một video nói rằng nhiều nhà vua của Việt Nam là xuất thân từ hào tộc hay là thổ hào, tức là người làm thương mại rất giàu có. Và sau đó có nhiều khán giả để lại bình luận rằng các nhà vua của Việt Nam là xuất thân từ nông dân. Các triều đại của Việt Nam đều là kết quả của khởi nghĩa nông dân. Ok, mình không chắc đó là nội dung của sách giáo khoa lịch sử của Việt Nam hay không. Nếu phải, mình hoàn toàn đồng ý, 100% đồng ý, thậm chí có thể 200% đồng ý. Tại vì nếu mình không đồng ý thì sẽ là vi phạm pháp luật, xuyên tạc lịch sử, cho nên mình chắc chắn sẽ đồng ý. Nếu không, thì mình có thể đưa ra ý kiến cá nhân mình. Theo Wikipedia tiếng Việt, bố của anh em Tyson là Nguyễn Phi Phúc. Nguyễn Phi Phúc có chuyên nghiệp buôn trộm và làm ăn phát đạt. Thế các bạn nghĩ sao? Anh em Tyson có kế thừa chuyên nghiệp buôn trộm hay không? Ý kiến cá nhân mình là có, cho nên anh em Tyson thực ra là tại gia buôn trộm. Trộm là một sản phẩm nhu cầu lớn ở Trung Quốc vào thế kỷ 18, 19. Có lẽ anh em Tyson có xuất khẩu trộm đến Trung Quốc. Có lẽ là vì vậy, nhà Tyson có liên lạc với những người buôn lậu giữa Việt Nam và Trung Quốc. Khi đó, người buôn lậu và người cướp biển là không thể phân biệt rõ ràng. Theo sử liệu Trung Quốc, những người cướp biển đôi khi sẽ cướp của ở những thành phố gần biển Trung Quốc, và sau đó họ sẽ trao của cướp được của họ cho nhà Tây Sơn. Vì vậy nhà Tây Sơn có thể lấy được nhiều vật liệu, và nhà Tây Sơn cũng sẽ giúp họ buôn bán cờ cướp được của họ và cung cấp bảo hộ cho họ, cung cấp địa phương cho họ làm căn cứ địa. Dù sao, sau khi nhà Tây Sơn sụp đổ, quan hệ hợp tác của chính phủ Việt Nam với người cướp biển Trung Quốc cũng kết thúc. Nhà Nguyễn không muốn bảo hộ những người cướp biển nữa, cho nên sau đó người cướp biển Trung Quốc chuyển sang tập trung hoạt động ở Quảng Đông, và căn cứ địa của họ chính là Hồng Kông bây giờ. Khi họ hợp tác với nhà Tây Sơn, Hoàng đế Quang Trung giống như một ông chồng của họ. Có thể nói rằng nếu không có nhà Tây Sơn, những người cướp biển Trung Quốc sẽ không đoàn kết với nhau trở thành một tập đoàn, sẽ không có hành động một cách tập thể. Cho nên ngay cả nhà Tây Sơn sụp đổ rồi, họ không được bảo hộ ở Việt Nam rồi, nhưng họ đã biết họ nên tập thể hành động như thế nào rồi. Cho nên sau đó họ có mang lại sung kích mạnh hơn cho Trung Quốc. Sau khi nhà Tây Sơn sụp đổ thì Trịnh Nhất trở thành ông chồng của họ. Nhưng đến năm 1807, Trịnh Nhất qua đời ở Việt Nam, con nuôi của Trịnh Nhất Trưng Bảo Tự trở thành ông chồng. Sau đó nhà Thanh phát động nhiều hành động trấn áp nhưng đều không thành công. Tập đoàn cướp biển có nhiều lần xâm vào Quảng Châu. Dù sao, đến năm 1810, Trưng Bảo Tự tiếp nhận sự chiêu an của chính phủ Trung Quốc. Đến khi đó, tập đoàn cướp biển Trung Quốc mới chính thức giải tán. Nói đến đây, các bạn có thấy không? Hóa ra những người trên biển họ không được chính phủ ở lục địa đăng ký,
bị người ta bảo là dân tộc thiểu số, nhưng nếu họ có thể tổ chức thì họ có thể tạo ra lực lượng quân sự rất mạnh và bị người nước ngoài tận dụng làm hải quân, tức là nhà Tây Sơn của Việt Nam. Thế các bạn có thấy không? Những khái niệm người Hoa, người Hán, người Kinh, người Tản hay người Ngái đối với giống người cấp biển này có ý nghĩa gì? Có thể giải thích được cái gì? Có thể phân biệt được cái gì? Và mình sẽ tiếp tục nói về giống cấp biển này trong video hội viên. Hy vọng có thể các bạn trong video hội viên. Cảm ơn.